Kính chào cô bác và tất cả quý vị khán giả thân thương đang theo dõi kênh Sức khỏe người cao tuổi. Hôm nay, cháu muốn chia sẻ với cô bác một điều mà cháu tin rằng khi nghe xong, nhiều người trong chúng ta sẽ phải giật mình thon thót và nhìn lại ngay lập tức bữa cơm tối của mình đấy hả? Cô bác có nghĩ đến không, đôi khi chỉ vì một món ăn tối tưởng chừng như rất bình thường, thậm chí mình còn nghĩ là lành và bổ, vậy mà lại có thể âm thầm tàn phá quả thận quý giá của mình, đẩy cô bác đến cảnh phải gắn liền với máy lọc máu suốt phần đời còn lại không? Nghe thật đáng sợ đúng không ạ? Cháu vẫn còn nhớ mãi một trường hợp khiến cháu cứ day dứt mãi không thôi. Cách đây không lâu, cháu có một bác bệnh nhân nam, năm nay mới vừa qua tuổi 60 thôi cô bác ạ. Bác là người rất nhanh nhẹn, về hưu rồi vẫn còn năng nổ đi bộ 3 vòng công viên mỗi sáng, ăn uống thì ai cũng tưởng đâu là kỹ tính lắm, nói không với rượu bia, thuốc lá từ lâu rồi. Vậy mà, chỉ sau một thời gian ngắn, bác bắt đầu thấy người cứ mệt mỏi rũ rượi, chân tay phù nề, đặc biệt là đêm nào cũng phải dậy đi tiểu đến 5 đến 7 lần, không tài nào ngủ sâu được. Khi cháu đề nghị bác đi khám và làm xét nghiệm, kết quả khiến cả cháu lẫn gia đình bác đều bàng hoàng, chức năng thận của bác đã suy giảm nghiêm trọng, ở giai đoạn đầu của suy thận mãn tính rồi. Cô bác biết không, điều đau lòng nhất là nguyên nhân lại không phải từ một căn bệnh hiểm nghèo lạ lẫm hay lối sống buông thả nào cả. Nó lại xuất phát từ chính một món ăn quen thuộc, một thói quen dùng bữa tối mà nhà nào cũng hay có, thậm chí nhiều người còn nghĩ đó là cách ăn kiêng rất thời thượng nữa đấy cô bác ạ. Vậy tại sao lại như vậy? Tại sao một bữa ăn tối tưởng chừng vô thưởng vô phạt lại có thể gây ra hậu quả nặng nề đến thế cho thận của chúng ta? Cháu xin được giải thích thật tâm huyết thế này, sau tuổi 50, thận của mình giống như một chiếc máy lọc đã làm việc cật lực không ngừng nghỉ suốt mấy chục năm trời. Nó đã bắt đầu có dấu hiệu xuống cấp, hoạt động chậm lại, lọc kém hiệu quả hơn và trở nên cực kỳ nhạy cảm, rất dễ bị tổn thương nếu không được nghỉ ngơi, nuôi dưỡng đúng cách. Ban ngày, thận phải cày cuốc liên tục để xử lý nước, lọc máu và tống cổ vô vàn chất độc ra khỏi cơ thể. Buổi tối, đáng lẽ ra là lúc nó được nghỉ xả hơi, được sạc pin để hồi phục và tái tạo. Nhưng nếu cô bác lỡ ăn sai món, ăn quá muộn, uống nhiều thức uống lợi tiểu hay ăn quá mặn, thì tội nghiệp cho thận của mình lắm, nó lại phải cong lưng làm thêm ca đêm không lương, không nghỉ ngơi chút nào. Hậu quả là thay vì được phục hồi, thận của chúng ta ngày càng kiệt sức, xuống dốc không phanh, dẫn đến những triệu chứng ban đầu rất mơ hồ mà mình dễ bỏ qua như mệt mỏi kéo dài, tiểu nhiều lần về đêm, phù nhẹ ở chân hoặc mặt, da khô ngứa khó chịu, rồi từ từ, nếu chúng ta cứ tiếp tục chủ quan, không điều chỉnh, bệnh sẽ tiến triển đến suy thận mãn tính. Cháu đã tận mắt chứng kiến quá nhiều trường hợp người bệnh chỉ phát hiện ra khi đã quá muộn, phải chạy thận tuần 3 buổi. Sống phụ thuộc hoàn toàn vào máy móc, tốn kém tiền bạc và sức lực vô cùng khổ sở. Nhìn họ mà cháu xót xa lắm. Vì vậy, trong video đặc biệt ngày hôm nay, với tất cả những gì cháu đã học hỏi và đúc kết từ thực tiễn thăm khám, cháu sẽ chia sẻ một cách rõ ràng, dễ hiểu và gần gũi thành 2 phần để cô bác tiện theo dõi, và quan trọng nhất là có thể áp dụng ngay tại nhà để bảo vệ báu vật thận của mình. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng nhau điểm mặt chỉ tên 4 nhóm món ăn thức uống buổi tối mà cô bác tuyệt đối nên kiêng kỵ vì chúng đang âm thầm rút kiệt sức khỏe của thận mỗi ngày mà mình không hề hay biết. Và phần quan trọng thứ hai, cháu sẽ tận tình mách cô bác 4 nhóm món ăn buổi tối nên bổ sung thường xuyên để giúp thận được hồi phục diệu kỳ, giúp cô bác ngủ ngon giấc, tiểu tiện đều đặn và sống khỏe mạnh, an yên bên con cháu. Đặc biệt, trong những phần cháu chia sẻ, sẽ có những món ăn mà rất nhiều người đang ăn hàng ngày mà không hề ngờ tới tác hại hoặc lợi ích của nó. Cháu xin hé lộ một chút thôi nhé, có một món tưởng chừng rất đỗi dân dã, giản dị lại là kẻ thù phá thận không kém thuốc độc. Còn một món khác tưởng đơn giản nhưng lại chính là thần dược, là thuốc quý từ thiên nhiên giúp an thần, bổ thận cực kỳ hiệu quả cho người lớn tuổi đấy hả? Cô bác nhớ xem hết video này nhé, vì cháu tin rằng chỉ cần cô bác thay đổi một vài điều nhỏ bé trong bữa tối của mình thôi, cũng có thể giúp cô bác tránh được cả một cuộc đời phải lọc máu, chạy thận về sau, sống thật vui khỏe, tự chủ và an yên bên con cháu mình. Món 1, đạm đỏ thừa thãi, thịt bò, thịt heo, thịt cừu. Nói về chuyện ăn thịt đỏ buổi tối, thật sự cháu có một trải nghiệm rất ám ảnh mà cháu đã chia sẻ trong một buổi hội thảo về sức khỏe thận cách đây hơn 1 năm. Hồi đó, cháu có khám cho một bác gái ngoài 60 tuổi ở Hà Nội, tên là bác Hồng. Bác nhanh nhẹn, lại kỹ tính chuyện ăn uống lắm. Bác không ăn cơm trắng, không ăn bánh mì, cắt tinh bột gần như hoàn toàn. Ban đầu cháu cũng tưởng bác đang ăn uống rất lành mạnh theo kiểu hiện đại, cho tới khi nhìn kỹ sổ ghi thực đơn hàng ngày của bác thì mới hết hồn. Buổi tối bác không ăn gì ngoài thịt bò áp chảo, có khi là bò lúc lắc, có hôm thì nướng, hôm khác là bò cuốn lá lốt. Nghe bác kể cháu cứ tưởng bác đang ăn kiêng kiểu phương Tây ấy hả? Cháu hỏi sao bác lại chọn ăn thịt bò buổi tối nhiều thế, thì bác cười hiền lành bảo vì con gái bác nói thịt bò giúp giữ cơ, ngừa teo cơ tuổi già lại ít chất béo, không sợ mập. Nghe thì hợp lý đấy,
nhưng thực tế lại nguy hiểm vô cùng cho người lớn tuổi cô bác ạ. Chỉ sau 3 tháng bác quay lại khám, chỉ số men thận creatinine đã tăng vượt ngưỡng đáng lo ngại. Bác bắt đầu tiểu đêm nhiều lần, mỏi lưng, mắt phù nhẹ và da hay ngứa mà không rõ lý do. Cháu nhìn kết quả xét nghiệm mà thở dài. Lý do không gì khác ngoài việc thịt đỏ, nhất là thịt bò, quá giàu đạm khiến thận của bác phải làm việc quá tải vào buổi tối. Về mặt y khoa, khi cô bác ăn thịt đỏ, đặc biệt là những miếng thịt bò, thịt heo đậm đặc protein động vật, cơ thể sẽ phải tiêu hóa một lượng lớn chất đạm này. Quá trình chuyển hóa đạm này tạo ra nhiều chất thải cần được lọc bỏ. Những chất này không thể tự đào thải mà phải nhờ đến cỗ máy lọc là thận của chúng ta xử lý và loại bỏ ra ngoài. Ban ngày, khi cô bác còn vận động, cơ thể còn tỉnh táo, thận còn khỏe và đủ sức xử lý kịp thời. Nhưng buổi tối, khi cô bác nạp một lượng lớn đạm từ thịt đỏ, thì tội nghiệp cho thận lắm, nó lại phải tăng ca, làm việc cật lực không ngừng nghỉ suốt đêm để lọc độc tố, cân bằng các chất trong máu và điều hòa áp lực máu. Điều này giống như bắt một công nhân đã làm việc cả ngày phải tiếp tục làm đêm không lương vậy, dần dần sẽ kiệt sức. Các tế bào thận bị tổn thương, cầu thận xơ hóa và dẫn đến suy thận mãn tính mà không có triệu chứng rõ ràng ban đầu. Không chỉ vậy, việc tiêu thụ đạm đỏ còn có thể làm tăng các chất dư thừa khác trong máu mà thận phải xử lý. Nếu không được đào thải hiệu quả, chúng có thể tích tụ, gây lắng đọng trong cơ thể và mạch máu, làm xơ cứng mạch, gây tổn thương thận lâu dài. Điều này đặc biệt nguy hiểm với người lớn tuổi vì mạch máu đã kém đàn hồi. Chưa kể, nếu cô bác có thói quen ăn thịt chế biến sẵn như xúc xích, lạp xưởng, thịt xông khói, giò chả công nghiệp vào buổi tối, thì nguy cơ còn tăng gấp bội. Những món này tưởng tiện lợi nhưng lại chứa lượng muối rất cao, cùng với các chất dùng để bảo quản, tạo màu. Khi vào cơ thể, những chất này có thể không tốt cho dạ dày và đường ruột, đồng thời tạo thêm gánh nặng lớn cho thận, thậm chí có thể liên quan đến các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng khác. Và một điểm nữa cô bác cần đặc biệt lưu ý là cách chế biến. Việc nướng hoặc chiên thịt đỏ ở nhiệt độ cao, đặc biệt là khi thịt bị cháy xém, sẽ sản sinh ra các hợp chất không mong muốn do biến đổi chất. Những chất này không chỉ gây hại cho cơ thể mà còn tạo gánh nặng lớn cho cả gan và thận trong quá trình giải độc, khiến thận phải làm việc vất vả hơn rất nhiều để loại bỏ chúng. Cô bác thấy đấy, đôi khi không phải bản thân món thịt có lỗi, mà chính là cách chúng ta chế biến và thời điểm chúng ta ăn nó. Theo nhiều nghiên cứu y học uy tín trên thế giới, việc tiêu thụ quá nhiều thịt đỏ vào bữa tối liên tục có thể tăng nguy cơ mắc các bệnh về thận lên đến 20-30% ở người trên 50 tuổi, ngay cả khi các chỉ số ban đầu vẫn ổn định. Đây là một con số đáng báo động mà cô bác cần lưu ý. Bác Hồng là một ví dụ điển hình. May mắn là sau khi phát hiện sớm, bác đồng ý điều chỉnh lại bữa ăn tối, giảm đạm, tăng rau củ nấu nhạt, chuyển sang cá hấp, cháo mè đen và canh bí xanh. Chỉ 3 tháng sau, xét nghiệm của bác đã cải thiện rõ rệt, da bớt khô, ngủ ngon hơn, tiểu đêm giảm hẳn. Cháu xin nhấn mạnh thế này, buổi tối là lúc thận cần được nghỉ, không phải làm thêm ca đêm. Ăn thịt bò hay các loại thịt đỏ vào buổi trưa khi cơ thể còn hoạt động, hệ tiêu hóa còn khỏe thì không sao. Nhưng nếu ăn vào buổi tối, nhất là sau 7 giờ, thì chẳng khác nào bắt thận vác đá leo núi trong đêm tối, khiến nó kiệt sức dần. Có một câu nói cháu rất tâm đắc, ăn đúng giờ là thuốc, ăn sai giờ là thuốc độc. Vậy nên cô bác ơi, hãy để thịt đỏ nghỉ ngơi buổi tối, mình cũng nghỉ cùng nó. Thay vào đó, hãy chọn những món nhẹ bụng, giàu chất xơ, có tính mát và lợi thận như cá nước ngọt, cá riêu hồng, cá rô phì, cá chép, cá lóc, hấp hoặc luộc nhạt, thịt gà ta bỏ ra, hoặc các loại đạm thực vật từ đậu phụ, đậu nành đã được chế biến đơn giản. Những lựa chọn này sẽ giúp cơ thể ngủ ngon, thận khỏe và sáng dậy nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Cô bác đã thấy rõ điểm tối của món ăn này chưa ạ? Món 2, muối và gia vị đậm đà, dưa muối, cà pháo, đồ kho, nước chấm mặn. Cô bác ơi, vừa rồi cháu đã chia sẻ về món thịt đỏ buổi tối không còn lành như mình tưởng, đặc biệt là với người lớn tuổi. Nhưng rồi sẽ có cô bác hỏi ngay, bác sĩ ơi, vậy ăn rau dưa có sao không? Dưa muối, cà pháo thì toàn là rau củ lên men, chắc lành tính chứ ạ? Cháu xin nói thật lòng, càng là món ăn dân dã, tưởng chừng vô hại, thì lại càng dễ khiến chúng ta chủ quan. Và món tiếp theo mà cháu thấy rất nhiều cô bác lớn tuổi ở Việt Nam mình cực kỳ khoái khẩu, cực kỳ mê mẩn chính là dưa muối và cà pháo đấy hả? Cháu vẫn còn nhớ mãi một cụ ông ở Hà Đông, cụ năm nay đã 75 tuổi nhưng người nhỏ con mà khỏe mạnh lắm, tinh thần thì minh mẫn, ngày nào cũng đạp xe, làm vườn đều đều. Duy chỉ có một thói quen khiến cháu phải ám ảnh, cụ nghiền ăn dưa muối đến nỗi bữa nào cũng phải có một bát dưa con, bất kể sáng, trưa, chiều, tối. Cụ bảo, cơm không có dưa là không nuốt nổi, ăn nó đưa cơm lắm. Nghe thì đơn giản vậy thôi, nhưng chỉ sau khoảng 6 tháng, cụ bắt đầu xuất hiện những triệu chứng đáng lo, chân phù nhẹ, huyết áp dao động thất thường, da thì khô và hay ngứa mà cụ cứ gãi mãi. Đặc biệt, cụ tiểu đêm rất nhiều lần,
có đêm đến 5, 6 bận, khiến giấc ngủ chập chờn. Khi cháu chỉ định làm xét nghiệm máu để đo chức năng thận thì kết quả cho thấy các chỉ số liên quan đến thận đã tăng cao. Độ lọc máu của thận giảm đáng kể và chỉ số muối trong máu cũng cao vượt ngưỡng cho phép. Tình trạng đó chính là suy thận mãn tính giai đoạn đầu đấy cô bác ạ. Nếu không được can thiệp kịp thời, chỉ vài năm nữa có thể cụ sẽ phải lọc máu định kỳ. Nguyên nhân chính là hàm lượng muối quá cao trong khẩu phần ăn mỗi ngày của cụ, đặc biệt là vào buổi tối. Về mặt khoa học, dưa muối và cà pháo chứa rất nhiều muối. Mà muối thì lại là kẻ thù lớn nhất của thận đấy cô bác ạ. Thận của chúng ta có nhiệm vụ cực kỳ quan trọng là giữ cân bằng nước và các khoáng chất trong cơ thể. Mỗi lượng muối mà cô bác nạp vào buổi tối sẽ khiến thận phải gồng mình giữ nước, làm việc liên tục trong đêm để điều hòa và đào thải lượng muối thừa. Việc này diễn ra lặp đi lặp lại mỗi đêm sẽ khiến thận bị quá tải, gây ra áp lực lớn lên các mạch máu nhỏ trong thận, lâu dần dẫn đến tổn thương không hồi phục. Chưa hết đâu cô bác ạ. Dưa muối và cà pháo nếu được lên men không chuẩn hoặc để quá lâu, có thể tích tụ một số chất không mong muốn. Khi vào cơ thể, những chất này không chỉ gây độc cho niêm mạc dạ dày mà còn có khả năng gây hại cho thận và tăng nguy cơ hình thành các chất không có lợi khác trong đường tiêu hóa. Cháu đã gặp rất nhiều cô bác cao tuổi vốn nghĩ dưa cà là món ăn nhẹ nhàng, dễ ăn, dễ tiêu. Nhưng thực chất, một bát dưa muối nhỏ có thể cung cấp lượng muối gấp 4 đến 5 lần một chén canh rau nêm nhạt mà cô bác vẫn nấu hàng ngày đấy. Đôi khi, mình cứ nghĩ ăn cơm với dưa cà thanh đạm, nhưng lại đang vô tình dội một lượng muối khổng lồ vào cơ thể và bắt thận phải gánh vác cả đêm. Từ kinh nghiệm khám chữa bệnh của cháu xin khuyên chân thành cô bác, dưa muối, cà pháo, nếu thực sự quá thèm và muốn ăn, hãy để dành ăn vào ban ngày. Lúc đó cơ thể còn tỉnh táo, còn vận động được, thận còn có thể xử lý phần nào. Nhưng buổi tối mà ăn thì tội nghiệp cho thận lắm, nó sẽ phải làm thêm ca đêm, huyết áp có thể tăng, cơ thể dễ mất nước rồi tiểu đêm dồn dập. Cháu biết có nhiều cô bác đã ghiền món này rồi, bỏ cũng khó khăn. Nhưng cô bác cứ thử giảm tần suất xem sao, thay vì ăn tối thì chuyển sang ăn trưa, mỗi lần chỉ 1 đến 2 miếng thôi. Cháu cam đoan cơ thể sẽ khác hẳn, nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Cô bác ơi, ngay cả món tưởng là rau củ đơn giản như dưa muối, cà pháo cũng có thể âm thầm hủy hoại thận mỗi đêm nếu mình không biết cách dùng. Thận không báo động bằng tiếng kêu đau đớn, nó âm thầm suy dần, đến khi mình biết thì thường đã quá trễ rồi. Vậy nên, hãy thay đổi khi còn kịp, chuyển sang những món nhẹ nhàng, dễ tiêu, ít muối buổi tối để thận được nghỉ ngơi. Cô bác sẽ thấy mình ngủ ngon hơn, da dẻ hồng hào, tiểu đêm ít lại và sáng dậy người nhẹ tênh. Nếu cô bác thấy món ăn này mà bạn bè, người thân ai hay ăn thì đừng ngại chia sẻ video này để họ cũng nắm bắt được thông tin quan trọng này và giữ gìn sức khỏe lâu dài nhé. Giờ thì, cháu xin phép chuyển sang món thứ 3, một món mà nhiều người tưởng ăn nhanh, tiện lợi nhưng hóa ra lại là gánh nặng khủng khiếp cho thận của mình đấy ạ. Món đó là gì? Mời cô bác cùng lắng nghe tiếp nhé ạ. Món 3, tinh bột tinh chế, mì gói, bánh mì trắng, bún, phở. Cô bác ơi, vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm mặt 2 món ăn tưởng chừng quen thuộc nhưng lại có thể âm thầm làm hại thận nếu dùng sai cách vào buổi tối. Giờ thì cháu muốn nói đến một món mà cháu tin rằng trong tủ bếp nhà nào cũng có, và rất nhiều cô bác chọn làm cứu cánh cho bữa tối khi bận rộn hoặc muốn ăn nhanh gọn, đó chính là mì gói, bánh mì trắng, hay thậm chí là bún, phở ăn liền đấy ạ. Cháu nhớ mãi câu chuyện về dì út của cháu. Dì út năm nay cũng gần 70 rồi, sống một mình nên rất ngại nấu nướng cầu kỳ. Dì hay bảo, tối rồi, ăn gì cho nhanh, cho tiện, chứ bày vẽ làm gì. Thế là bữa tối của dì thường xuyên là một gói mì tôm, có khi là 2 lát bánh mì trắng kẹp với chút chả lụa mua sẵn. Dì nghĩ ăn thế là nhẹ nhàng, không béo, lại nhanh gọn. Nhưng chỉ sau một thời gian, dì bắt đầu thấy người cứ ì ạch, bụng hay đầy hơi, đặc biệt là da dẻ cứ sạm đi, không còn hồng hào như trước. Dì cũng hay bị tiểu đêm, dù không nhiều như bác bệnh nhân lúc nãy cháu kể, nhưng cũng đủ làm dì mất ngủ, sáng dậy mệt mỏi. Khi cháu hỏi kỹ về thói quen ăn uống, cháu biết ngay thủ phạm chính là những bữa tối nhanh gọn này của dì. Cô bác có biết không, những loại tinh bột tinh chế như mì gói, bánh mì trắng, hay kể cả bún, phở ăn liền, nếu dùng làm bữa tối chính và không có rau xanh, đạm tươi đi kèm, thì lại gây áp lực lớn cho cơ thể và thận của mình đấy ạ. Chúng được chế biến từ tinh bột đã qua xử lý kỹ lưỡng, nên mất đi rất nhiều chất xơ, vitamin và khoáng chất quý giá. Vì thế, khi mình ăn vào, cơ thể sẽ hấp thụ rất nhanh, làm đường huyết tăng vọt đột ngột. Điều này không chỉ gây gánh nặng cho tuyến tụy, mà còn gián tiếp gây áp lực lên thận, đặc biệt nguy hiểm với cô bác nào có tiền sử tiểu đường hoặc nguy cơ tiểu đường. Thận của người tiểu đường vốn đã yếu, nay lại phải gồng mình làm việc nhiều hơn để lọc bớt đường dư thừa trong máu. Đặc biệt là món mì gói, người bạn thân thiết của nhiều gia đình. Mì gói không chỉ chứa rất nhiều muối như cháu đã nói ở món trước, mà còn có nhiều chất phụ gia để tạo độ dai,
độ giòn và giúp bảo quản lâu hơn. Những chất này, khi mình ăn vào cơ thể, thận sẽ phải làm việc vất vả hơn để lọc bỏ chúng. Nếu cô bác nạp quá nhiều từ mì gói và các thực phẩm chế biến sẵn khác, chúng có thể tích tụ trong cơ thể, gây lắng đọng và làm tổn thương thận về lâu dài. Ngoài ra, chất béo không tốt và dầu chiên đi chiên lại trong mì gói cũng làm tăng gánh nặng cho gan, hệ tim mạch và có thể gây tình trạng viêm thầm lặng trong cơ thể. Cháu biết, cuộc sống bây giờ bận rộn, nhiều cô bác sống một mình hoặc con cái đi làm cả ngày, nên chuyện nấu nướng cầu kỳ buổi tối trở thành gánh nặng. Thế là mình cứ tặc lưỡi, thôi, ăn tạm gói mì, cái bánh mì cho xong bữa. Cháu hiểu điều đó, nhưng cô bác ơi, sự tiện lợi ấy lại đang đánh đổi bằng chính sức khỏe của thận quý giá của mình đấy ạ. Đừng để hai chữ ăn tạm thành hại thận mỗi ngày. Ăn chay không có nghĩa là ăn mì gói, ăn đơn giản không đồng nghĩa với ăn thiếu chất hay ăn vội vàng đâu cô bác ạ. Vậy nên, cháu xin khuyên chân thành cô bác, nếu cô bác buộc phải ăn mì gói, hãy cố gắng ăn vào buổi trưa khi cơ thể còn hoạt động nhiều. Và khi ăn, hãy nhớ bỏ bớt gói gia vị đi, thêm thật nhiều rau luộc như cải xanh, rau muống, bắp cải và một chút đạm tươi như trứng luộc, thịt nạc luộc hoặc đậu phụ vào. Tuyệt đối không dùng mì gói thay cho bữa tối, vì lúc đó cơ thể cần nghỉ ngơi, không cần phải đấu vật với lượng muối và chất phụ gia khổng lồ. Với bánh mì trắng, bún, phở, cô bác cũng nên hạn chế tối đa vào buổi tối. Thay vào đó, hãy ưu tiên những món nhẹ bụng hơn như cháo loãng, cơm nát hoặc các loại súp nhẹ nhàng với nhiều rau củ tươi. Những món này sẽ giúp dễ tiêu hóa, không gây gánh nặng cho gan và thận, đồng thời cung cấp đủ năng lượng cho cơ thể mà không làm đường huyết tăng vọt. Cô bác thấy đấy, đôi khi những món ăn tưởng chừng vô hại, tiện lợi lại ẩn chứa nguy cơ tiềm tàng cho thận của mình. Hãy thay đổi thói quen ăn uống buổi tối ngay hôm nay để bảo vệ sức khỏe thận, giúp mình ngủ ngon hơn, cơ thể nhẹ nhõm hơn và sống vui khỏe hơn mỗi ngày nhé. Giờ thì, cháu xin phép chuyển sang món cuối cùng trong phần những sai lầm chết người, một món mà nhiều cô bác rất thích dùng để giải khát hoặc thư giãn buổi tối, nhưng lại có thể khiến thận của mình phải kêu cứu đấy ạ. Món đó là gì? Mời cô bác cùng lắng nghe tiếp nhé. Món 4. Thức uống kích thích và lạnh bụng, trà đặc, cà phê, nước đá lạnh, nước chanh. Cô bác có thấy không, chỉ vì những món ăn tưởng chừng rất đỗi bình thường như thịt đỏ, dưa muối hay mì gói buổi tối mà thận của mình đã phải làm việc cật lực suốt đêm rồi. Vậy thì, có cô bác nào nghĩ nếu không ăn gì, chỉ uống ly trà nóng hay một cốc nước lọc buổi tối thì chắc không sao đâu nhỉ? Cháu xin nói thật lòng, cái sai không phải ở việc mình uống, mà là ở việc uống sai thời điểm, sai cách đấy cô bác ạ. Đây là một sai lầm mà rất nhiều người đang mắc phải mà không hề hay biết. Cháu vẫn còn nhớ rõ một cụ ông 78 tuổi ở khu Đền Lừ, Hà Nội. Cụ đến khám với cháu trong tình trạng mắt thâm quầng, người mệt rũ rượi, mất ngủ gần như triền miên. Cụ than thở, bác sĩ ơi, cả tháng nay đêm nào bác cũng thức dậy đến 8, 9 lần để đi tiểu, không đau rát gì cả mà cứ như không thể ngừng được vậy. Nghe xong, cháu lo lắm, nghĩ ngay đến khả năng bàng quang bị kích thích hoặc có vấn đề về tuyến tiền liệt hay dấu hiệu thận yếu. Nhưng khi làm xét nghiệm, siêu âm, mọi chỉ số đều tạm ổn. Lúc đó cháu mới quay lại hỏi chi tiết về sinh hoạt hàng ngày của cụ, thì phát hiện ra một điều, mỗi tối, cứ sau bữa cơm, cụ lại uống một ly trà xanh thật đặc, cụ bảo là để thanh lọc cơ thể và ấm bụng trước khi ngủ. Về mặt y học, cả trà đặc lẫn cà phê đều có một điểm chung mà cô bác cần biết, chúng chứa các chất kích thích lợi tiểu mạnh như caffeine và các hợp chất tương tự. Khi cô bác uống vào buổi tối, đặc biệt là sau 7 giờ, những chất này sẽ kích thích bàng quang, làm tăng tốc độ lọc máu của thận, khiến cô bác phải đi tiểu liên tục, dẫn đến mất ngủ và mất nước trong cơ thể. Và nếu việc này lặp đi lặp lại nhiều đêm, thận của mình sẽ không được nghỉ ngơi đúng nghĩa, gây ra rối loạn nhịp lọc. Các chất điện giải trong cơ thể cũng bị xáo trộn, dần dần dẫn đến các triệu chứng như mỏi lưng, sưng phù chân và nguy cơ suy thận âm thầm mà mình không hề hay biết. Không chỉ trà đặc, cà phê cũng vậy, thậm chí còn nặng hơn. Cháu thấy nhiều cô bác có thói quen uống cà phê sữa đá sau bữa tối, nhất là khi đi tiệc tùng hay họp mặt gia đình. Ban đầu thì thấy tỉnh táo, dễ chịu thật đấy, nhưng chỉ vài tiếng sau là chuỗi ác mộng bắt đầu, mắt thì mở thao láo không ngủ được, tim đập nhanh, bụng lạnh và cứ thế đi tiểu cả đêm. Sáng hôm sau dậy thì mệt rã rời, chẳng làm được việc gì. Có cô bác sẽ hỏi cháu, bác sĩ ơi, trà là nước mà, nước thì tốt cho thận chứ sao lại hại? Cháu xin giải thích kỹ hơn, nước lọc tinh khiết thì tốt cho thận đúng rồi. Nhưng trà đặc không còn là nước đơn thuần nữa cô bác ạ. Nó là một dung dịch đậm đặc các chất kích thích. Những chất này không chỉ khiến cô bác mất ngủ mà còn làm các mạch máu nhỏ trong thận co lại, khiến áp lực lọc máu tăng đột ngột. Điều này đặc biệt nguy hiểm với những cô bác có tiền sử cao huyết áp, tiểu đường hoặc thận vốn đã yếu. Một mẹo nhỏ cháu khuyên cô bác để bảo vệ thận và có giấc ngủ ngon vào buổi tối là hãy uống nước ấm khoảng 1 đến 2 tiếng trước giờ ngủ. Tuyệt đối không uống trà đặc, cà phê,
nước đá lạnh hay nước chanh vào buổi tối. Bởi vì nước đá lạnh và nước chanh chua đều có thể làm lạnh bụng, khiến thận co lại và gây rối loạn tiểu tiện. Nếu cô bác muốn có cảm giác ấm bụng trước khi ngủ, có thể dùng 1 ly nước gừng loãng ấm, hoặc nước đậu đen rang ấm, hay nước hạt sen nấu nhạt. Những thức uống này vừa nhẹ nhàng cho thận, vừa giúp cô bác có giấc ngủ sâu và ngon lành hơn. Cháu nói điều này không phải để cô bác lo sợ, mà là để mình cùng hiểu sâu hơn về cơ thể mình. Thận không biết nói bằng lời, nhưng nó sẽ phản ứng bằng những dấu hiệu như tiểu đêm, mệt mỏi và mất ngủ kéo dài. Đôi khi, chăm sóc cái thận của mình không cần thuốc bổ đắt tiền, không cần tốn kém quá nhiều. Chỉ cần thay đổi thói quen uống 1 ly trà đặc hay cà phê vào buổi tối là đã giúp thận của mình được nghỉ ngơi ngon lành rồi đấy ạ. Nếu cô bác thấy nội dung này hữu ích, cháu rất mong cô bác có thể cho cháu xin một lượt thích và bình luận vào video chia sẻ quan điểm cá nhân của mình nhé. Đó cũng là niềm cảm hứng rất lớn để chúng cháu có thêm cơ hội phục vụ cô bác đấy ạ. Vậy là cô bác đã cùng cháu đi hết 4 món ăn và thức uống buổi tối tưởng chừng vô hại nhưng lại đang âm thầm rút kiệt sức khỏe của thận mỗi đêm rồi đấy ạ. Giờ thì, chắc hẳn cô bác đang rất tò mò, vậy buổi tối nên ăn gì, uống gì để giúp thận khỏe lại? Có món nào vừa nhẹ bụng, dễ làm mà còn tốt cho giấc ngủ của mình không? Câu trả lời sẽ nằm ngay trong phần tiếp theo đây. Cháu sẽ chia sẻ 4 món ăn buổi tối giúp khỏe thận, phục hồi chức năng lọc máu tự nhiên. Cô bác nhớ xem tiếp nha, đặc biệt món số 6 và số 8 mà cháu sắp bật mí cực kỳ dễ làm tại nhà đấy ạ. Món 5, canh bí xanh nấu nhạt, món nước vàng cho thận tuổi già. Cô bác có tự hỏi, vậy buổi tối ăn gì để thận của mình được nghỉ ngơi đúng nghĩa? Có món nào vừa nhẹ bụng, dễ làm mà lại giúp thận khỏe lên không? Cháu xin bắt đầu bằng một món rất quen thuộc mà hầu như ai ở quê mình cũng từng ăn qua, đó chính là canh bí xanh nấu nhạt đấy ạ. Cháu còn nhớ rất rõ, cách đây vài năm, bố cháu khi mới ngoài 60 tuổi đã bắt đầu có dấu hiệu tiểu đêm nhiều lần, chân hơi phù nhẹ và sáng ngủ dậy hay bị nhức đầu mơ màng. Là một bác sĩ, cháu liền động viên bố đi xét nghiệm chức năng thận ngay. Kết quả tuy chưa đến mức nguy hiểm nhưng cũng cho thấy thận của bố đã bắt đầu quá tải nhẹ, các chỉ số như ure hơi cao và muối trong máu cũng cao hơn bình thường. Cháu liền hỏi kỹ lại cách ăn uống hàng ngày của bố thì phát hiện ra một điều rất đơn giản, bố cháu ăn khá mặn và thường không ăn canh vào buổi tối. Có hôm chỉ ăn cơm với thịt rang khô, có hôm ăn thêm cá kho đậm đà mà không hề có món nước nào để giải nhiệt hay làm loãng bữa ăn cả. Từ đó, cháu liền đề nghị bố bổ sung canh bí xanh nấu nhạt vào bữa tối, ăn đều đặn mỗi tuần khoảng 3 đến 4 lần. Bố cháu lúc đầu chưa quen lắm vì thấy lạt miệng, nhưng chỉ sau 2 tuần, điều kỳ diệu đã xảy ra, bố cháu tiểu đêm giảm hẳn. Chỉ còn 1 đến 2 lần, người nhẹ nhõm hẳn, không còn cảm giác nặng đầu mỗi sáng, da dẻ cũng sáng hơn nữa. 3 tháng sau đi khám lại, chỉ số ure đã về mức ổn định, độ lọc của thận cũng cải thiện nhẹ mà không cần dùng bất kỳ loại thuốc nào. Vậy tại sao canh bí xanh lại có thể làm được điều tuyệt vời như vậy cho thận? Về mặt y học cổ truyền, bí xanh được xem là loại có công dụng lợi thủy, thanh nhiệt, trừ thấp, nghĩa là nó giúp cơ thể mình đi tiểu dễ dàng hơn để đào thải các chất dư thừa, làm mát gan và giảm tình trạng sưng phù. Trong khi đó, y học hiện đại cũng đã chứng minh rằng bí xanh chứa hơn 96% là nước, rất giàu kali, vitamin C và chất xơ hòa tan. Chính những thành phần này giúp thận đào thải lượng muối thừa ra khỏi cơ thể, giảm áp lực lọc và giữ ổn định các chất khoáng cần thiết trong máu. Nhờ vậy, thận được giảm tải, có thời gian nghỉ ngơi và phục hồi. Điều đặc biệt quan trọng mà cháu muốn cô bác lưu ý là muốn phát huy tối đa công dụng của bí xanh thì phải nấu đúng cách. Đó là không nêm nhiều muối, không bỏ bột ngọt. Tốt nhất là chỉ dùng vài lát gừng tươi hoặc một chút hành lá, ngò rí để tạo hương vị tự nhiên và làm ấm bụng. Tuyệt đối không ăn kèm với cơm mặn, cá kho đậm hay các món ăn nhiều gia vị khác. Cô bác cứ thử xem, chỉ cần mỗi tuần có 3 bữa canh bí xanh nấu loãng vào buổi tối thôi là sẽ thấy ngay sự khác biệt rõ rệt. Tiểu đêm ít lại, người nhẹ nhõm, thận khỏe mạnh hơn và quan trọng nhất là mình sẽ ngủ sâu giấc hơn rất nhiều. Cô bác nhớ nhé, không cần cao lương mỹ vị, không cần thuốc bổ đắt tiền. Đôi khi, chỉ cần một tô canh bí xanh nấu đúng cách là đã giúp thận của mình được nghỉ khỏe cả đêm rồi đấy ạ. Mà cô bác có muốn biết thêm một món nữa cũng dễ làm, ngon miệng, nhẹ bụng mà còn cung cấp đạm tốt cho thận không? Ngay sau đây cháu sẽ chia sẻ món số 6 là một loại cá hấp cực kỳ dễ ăn buổi tối mà còn giúp ngừa viêm thận, bảo vệ mạch máu. Cô bác nhớ ở lại nghe tiếp nha, món này nhiều người bỏ qua mà tiếc lắm đó à. Món 6, cá hấp, nguồn đạm lành cho thận khỏe mạnh. Cháu vẫn còn nhớ mãi một câu hỏi từ một bác trong buổi hội thảo về sức khỏe thận mà cháu có dịp chia sẻ cách đây vài tháng. Bác ấy thắc mắc, bác sĩ ơi, bác vẫn nghĩ ăn chay mới nhẹ nhàng cho thận chứ? Bác ăn cá nhiều năm rồi mà thận vẫn cứ mỏi mệt, đêm ngủ không sâu là sao vậy? Khi cháu hỏi kỹ hơn, bác kể rằng bác ăn cá nhưng chủ yếu là cá chiên giòn rụm, cá kho mặn chát,
hoặc cá hộp tiện lợi. Lúc đó cháu mới chia sẻ một điều mà rất nhiều cô bác vẫn còn hiểu lầm, cá không có lỗi đâu cô bác ạ, mà chính là cách chế biến sai mới là nguyên nhân khiến thận mệt. Sau buổi đó, bác ấy có nhắn tin lại cho cháu sau khoảng gần 3 tháng. Bác mừng rỡ kể rằng nghe lời cháu, giờ buổi tối bác đã đổi sang món cá quả hấp gừng, không nêm muối, không dùng nước mắm đậm đà, mỗi tuần ăn khoảng 3 bữa. Bác bảo, bác sĩ ơi, sáng dậy người nhẹ nhõm hẳn, không còn đau lưng nữa mà ngủ sâu lắm. Cháu hỏi thêm, bác có đi khám kiểm tra lại không thì kết quả thật đáng mừng, các chỉ số về thận của bác đã cải thiện rõ rệt, tiểu đêm giảm, không còn cảm giác nặng lưng buổi sáng nữa. Vậy tại sao cá hấp lại có công dụng tuyệt vời như vậy cho thận, đặc biệt là vào buổi tối? Về mặt khoa học, các loại cá như cá quả hay là cá lóc, cá diêu hồng, cá rô phi, cá chép chứa một lượng đạm rất dễ tiêu hóa, ít chất béo bão hòa. Đặc biệt, chúng giàu omega 3. Cô bác biết không, omega 3 mà mình hay nghe nói tốt cho tim mạch, trí não ấy, không chỉ vậy đâu, nó còn có đặc tính kháng viêm mạnh mẽ. Nó giúp bảo vệ những bộ lọc siêu nhỏ trong thận của chúng ta khỏi các tổn thương do viêm nhiễm, duy trì độ đàn hồi của mạch máu và góp phần ổn định huyết áp. Tất cả những yếu tố này đều cực kỳ sống còn đối với sức khỏe thận, đặc biệt là ở người lớn tuổi. Khi các mạch máu trong thận khỏe mạnh, áp lực lên thận sẽ giảm, giúp thận hoạt động hiệu quả hơn. Điểm đặc biệt nữa là cá hấp không dùng dầu mỡ, không nấu ở nhiệt độ quá cao như chiên hay nướng. Điều này giúp món ăn không sản sinh ra những chất không mong muốn do nhiệt độ cao, vừa tốt cho gan vừa giảm gánh nặng cho thận. Nó giữ trọn vẹn được dưỡng chất của cá, giúp cơ thể dễ hấp thu mà không phải làm việc quá sức để tiêu hóa. Tuy nhiên, cô bác cần lưu ý rằng cá chỉ thực sự tốt khi được nấu đúng cách, tức là hấp hoặc luộc nhạt. Tuyệt đối không nên kho mặn, không chiên giòn và không ăn kèm với nước chấm đậm đà. Một vài lát gừng tươi hấp cùng không chỉ giúp khử mùi tanh của cá mà còn làm ấm bụng, tăng cường lưu thông máu và giúp hệ tiêu hóa hoạt động tốt hơn vào buổi tối. Cô bác thấy đấy, nhiều khi chỉ cần thay đổi một món trong bữa tối từ thịt kho sang cá hấp thôi mà kết quả lại khác biệt đến thế, giấc ngủ thì sâu hơn, da dẻ sáng hơn và thận được nghỉ ngơi đúng nghĩa. Thay vì đợi suy thận mới loay hoay tìm thuốc bổ, sao mình không dùng những món ăn đơn giản, gần gũi này để dưỡng thận sớm, nhẹ nhàng mà hiệu quả lâu dài hơn rất nhiều phải không cô bác? Món 7. Cháo mè đen, thần dược tự nhiên dưỡng thận từ gốc. Sau món cá hấp buổi tối giúp thận mình nhẹ nhàng mà vẫn đủ chất đạm, giờ cháu muốn giới thiệu một món ăn mà ngày xưa ông bà mình đã rất hay dùng. Đến bây giờ, khoa học hiện đại mới bắt đầu công nhận và đào lại những giá trị tuyệt vời của nó đấy ạ, đó chính là cháo mè đen nấu loãng. Cháu vẫn còn nhớ mãi hồi còn bé tí, mỗi khi cháu hay bố mẹ bị táo bón, khó ngủ, hay người cứ bứt rứt khó chịu, bà nội cháu lại âm thầm vào bếp. Bà rang mè đen thật thơm, rồi giã nhuyễn, nấu cùng với cháo trắng loãng, cho thêm chút đường phèn. Bát cháo nhìn đơn sơ lắm, nhưng ăn xong thì bụng êm ru, tối ngủ một mạch đến sáng, và hôm sau đi ngoài thì nhẹ nhàng, cả người khỏe khoắn hẳn. Lớn lên học ngành y, cháu mới vỡ lẽ ra rằng mè đen không chỉ là món ăn mà còn là một vị thuốc quý, giúp dưỡng thận, mát gan và nhuận tràng cực kỳ hiệu quả đấy cô bác ạ. Theo Đông y, mè đen có vị ngọt, tính bình, đi vào ba kinh can, gan, thận và đại tràng. Nó có tác dụng bổ thận âm, dưỡng huyết, giúp làm đen tóc, sáng mắt và đặc biệt là hỗ trợ nhuận tràng nhẹ nhàng, giảm tình trạng táo bón kinh niên ở người lớn tuổi. Cô bác biết không, thận âm được ví như nguồn nước nuôi dưỡng sự sống trong cơ thể. Khi thận âm suy yếu, do tuổi tác, căng thẳng, mình sẽ dễ thấy các triệu chứng như tiểu đêm, đau lưng mỏi gối, ù tai, tóc bạc sớm, da khô. Mè đen giúp bổ sung nguồn nước này, giúp cân bằng nội môi, từ đó cải thiện các triệu chứng. Dưỡng huyết còn giúp máu lưu thông tốt hơn, nuôi dưỡng các cơ quan, bao gồm cả thận. Y học hiện đại cũng đã có rất nhiều nghiên cứu về mè đen và công nhận giá trị của nó. Mè đen chứa nhiều vitamin B1, vitamin E, cùng các khoáng chất quan trọng như canxi, kẽm, sắt, magie. Đặc biệt, nó còn chứa các chất chống oxy hóa mạnh như sesamin và sesamol. Những chất này có vai trò rất quan trọng trong việc bảo vệ các tế bào thận khỏi bị tổn thương do các tác nhân gây hại từ bên trong cơ thể và giúp giảm quá trình viêm. Ngoài ra, các loại chất béo lành mạnh có trong mè đen cũng hỗ trợ duy trì độ đàn hồi của mạch máu, từ đó giảm áp lực lên thận. Cô bác có thể tìm đọc thêm trên các báo y tế uy tín. Cháu nhớ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, từng đăng một bài viết rất hay về mè đen, gọi nó là vị thuốc trong bếp giúp người lớn tuổi tăng cường khả năng lọc thận, ngừa táo bón và hỗ trợ ngủ ngon. Trong đó có ghi rõ rằng ăn mè đen đúng cách giúp ổn định chức năng thận ở người trên 60 tuổi, đặc biệt là những ai hay tiểu đêm, khô táo hoặc cảm thấy nóng trong người. Tuy nhiên, có một điều cực kỳ quan trọng mà cháu muốn cô bác lưu ý khi dùng mè đen. Không nên ăn cháo mè đen quá đặc vì dễ gây khó tiêu, đầy bụng
đặc biệt là với cô bác nào có dạ dày yếu hoặc hệ tiêu hóa kém. Buổi tối, cháu khuyên cô bác chỉ nên nấu cháo loãng, dùng một lượng vừa phải, khoảng 1 muỗng canh mè đã xay nhuyễn là đủ. Khi ăn, hãy ăn chậm, nhai kỹ và không nên ăn ngay trước giờ ngủ. Nếu cô bác hay bị táo bón, khô miệng hoặc cảm thấy bụng nóng trong người, có thể cho thêm 1 đến 2 thìa đậu xanh tán nhuyễn vào cháo mè đen. Đậu xanh có tính mát, vừa giúp mát gan, vừa tăng hiệu quả làm sạch ruột, lại còn giúp mình ngủ sâu hơn nữa đấy. Cháu xin chia sẻ thêm một vài mẹo nhỏ từ kinh nghiệm của cháu để món cháo mè đen thêm ngon và hiệu quả. Cô bác hãy rang mè thật thơm trước khi xay nhuyễn. Khi nấu cháo, nên dùng gạo tẻ kết hợp với một chút gạo nếp để cháo mềm, dẻo và dễ tiêu hóa hơn. Nếu cô bác sợ bị lạnh bụng, vì mè đen có tính hơi mát, có thể cho thêm một lát gừng nhỏ vào cháo khi nấu. Nhiều người cứ nghĩ muốn bổ thận thì phải uống thuốc bắc đắt tiền hay dùng các loại thực phẩm chức năng cao cấp. Nhưng thật ra, đôi khi chỉ cần một bát cháo mè đen loãng vào buổi tối đều đặn 2-3 lần mỗi tuần là đủ để nuôi dưỡng mạch máu thận, làm dịu nhu động ruột, giúp cô bác ngủ sâu và lọc độc nhẹ nhàng suốt đêm rồi đấy ạ. Đó là vẻ đẹp của việc chăm sóc sức khỏe từ những điều giản dị, gần gũi nhất. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong món thứ 3 trong danh sách những thực phẩm vàng nên ăn buổi tối rồi. Giờ thì cháu sẽ bật mí món cuối cùng trong phần này. Món này cực kỳ nổi tiếng trong Đông y, không chỉ giúp an thần, mát huyết mà còn phục hồi thận rất tốt cho người lớn tuổi hay bị mất ngủ, đau lưng, tiểu đêm nhiều đấy ạ. Cô bác đoán xem đó là món gì? Có một gợi ý nhỏ là nó có màu trắng ngà, nấu chè hay hầm đều ngon, mà tác dụng như thuốc bổ tự nhiên luôn đó. Cô bác nhớ ngồi lại nghe tiếp phần sau nha, đừng bỏ lỡ nhé. Món 8, hạt sen, bí kíp ngủ ngon, hồi phục thận từ trong giấc mơ. Nãy giờ chúng ta đã nói đến các món ăn giúp thanh lọc, lợi tiểu, mát gan và bổ dưỡng cho thận. Nhưng cô bác có biết không, muốn thận của mình thực sự khỏe mạnh, còn một điều quan trọng nữa mà mình không thể bỏ qua, đó là phải ngủ thật sâu giấc. Bởi vì chính lúc ngủ, thận của mình mới có cơ hội được hồi phục hoàn toàn, được sạc đầy năng lượng sau một ngày dài làm việc vất vả. Và trong vô vàn loại thực phẩm, hạt sen chính là món mà cháu tin tưởng nhất để giúp cô bác ngủ ngon mà không hề làm mệt gan, mệt thận chút nào. Về mặt khoa học, hạt sen chứa một hợp chất rất đặc biệt, đó là các chất an thần tự nhiên, nổi bật là Nelumbai. Chất này giúp ổn định hệ thần kinh trung ương, làm dịu tâm trí, giảm bớt căng thẳng và lo âu. Đặc biệt, nó còn giúp giảm kích thích bàng quang vào ban đêm, từ đó giúp cô bác ít phải dậy đi tiểu đêm hơn, mang lại những giấc ngủ sâu và liền mạch. Ngoài ra, hạt sen còn chứa magie và vitamin nhóm B dồi dào. Những dưỡng chất này hỗ trợ rất tốt cho tuần hoàn máu, giúp máu lưu thông đều đặn đến não và các cơ quan khác, bao gồm cả thận. Các chất chống oxy hóa trong hạt sen cũng đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ các tế bào thận khỏi bị tổn thương. Kết hợp lại, hạt sen vừa giúp thận được nghỉ ngơi tĩnh lặng trong đêm, vừa hỗ trợ cô bác có được giấc ngủ sâu và đều đặn. Cháu luôn khuyên các bác bệnh nhân lớn tuổi rằng thận không chỉ yếu đi vì ăn uống sai, mà còn vì mình ngủ không sâu, không đủ giờ giấc nữa đấy ạ. Giấc ngủ chất lượng kém là một trong những nguyên nhân thầm lặng đẩy nhanh quá trình suy yếu của thận. Khi cô bác thiếu ngủ, cơ thể sản sinh nhiều hormone căng thẳng, gây co mạch máu, giảm lưu lượng máu đến thận, làm giảm khả năng lọc máu của thận. Cháu có vài mẹo nhỏ để cô bác dùng hạt sen hiệu quả nhất cho giấc ngủ và sức khỏe thận của mình. Thứ nhất, ưu tiên hạt sen tươi hoặc hạt sen khô chưa tách tâm sen. Tâm sen, dù hơi đắng, lại chứa các hợp chất có tác dụng an thần, hạ huyết áp, rất tốt cho thần kinh và tim mạch. Nếu cô bác đang bị mất ngủ nhiều, hãy cố gắng để nguyên tâm sen khi nấu. Còn nếu thấy vị đắng khó chịu hoặc có tiền sử tỳ vị hư hàn, dễ lạnh bụng, thì có thể bỏ tâm sen đi. Thứ hai, chế biến đơn giản, ít đường. Cô bác nên nấu chè hạt sen, cháo hạt sen thật loãng và không cho đường hoặc chỉ cho một vài lát táo đỏ khô để tạo vị ngọt nhẹ tự nhiên. Tránh dùng nhiều đường vì đường cũng là một gánh nặng cho thận. Thứ ba, thời điểm ăn uống hợp lý, tốt nhất là ăn hoặc uống các món từ hạt sen khoảng 1 đến 2 tiếng trước giờ đi ngủ. Điều này giúp cơ thể có đủ thời gian tiêu hóa và các dưỡng chất an thần kịp phát huy tác dụng, vừa giúp ấm bụng vừa dễ tiêu, không gây đầy bụng khiến khó ngủ. Thứ tư, kết hợp linh hoạt các món ăn, cô bác có thể nấu chè hạt sen với đậu xanh, giúp thanh nhiệt, giải độc, hoặc cháo hạt sen với chút thịt nạc băm, tôm tươi để có một bữa tối nhẹ nhàng, đầy đủ dinh dưỡng. Nếu thích đồ uống, có thể xay hạt sen nấu chín với nước ấm để làm sữa hạt sen tự nhiên, rất bổ dưỡng và dễ hấp thu. Cô bác ơi, có khi mình cứ nghĩ bổ thận phải uống thuốc bắc, dùng thực phẩm đắt tiền, cao siêu. Nhưng thật ra, nếu có một món vừa lành, vừa dễ tìm, rẻ tiền, lại giúp ngủ ngon và hồi phục thận tốt đến thế, thì đó chính là hạt sen. Một giấc ngủ chất lượng chính là liều thuốc tiên cho thận đấy hả? Vậy là cháu đã chia sẻ xong 4 món ăn buổi tối vừa rẻ, dễ làm, lại giúp bảo vệ và phục hồi thận tự nhiên, không cần thuốc men,
không tốn kém mà hiệu quả lâu dài. Cô bác thấy không, nhiều khi bí quyết khỏe mạnh lại nằm ngay trong chính những món ăn dân dã hàng ngày của mình đấy ạ. Cô bác thân mến, vậy là hôm nay cháu đã cùng cô bác đi qua một hành trình khám phá rất chi tiết và sâu sắc về vai trò của bữa ăn tối đối với sức khỏe thận. Chúng ta đã cùng nhau điểm mặt chỉ tên 4 nhóm món ăn thức uống buổi tối tuyệt đối nên kiêng kỵ vì chúng đang âm thầm rút kiệt sức khỏe của thận mỗi đêm. Đó là thịt đỏ, đặc biệt là thịt bò, quá nhiều đạm, dưa muối, cà pháo và các món ăn mặn chát, mì gói, bánh mì trắng và tinh bột tinh chế, cùng với trà đặc, cà phê và các thức uống lạnh quá chua. Đồng thời, cháu cũng đã tận tình mách cô bác 4 nhóm món ăn buổi tối nên ăn thường xuyên để giúp thận được hồi phục, nuôi dưỡng một cách tự nhiên. Đó chính là canh bí xanh nấu nhạt, cá hấp, đặc biệt là cá quả, dễ tiêu, cháo mè đen loãng, một thần dược từ ông bà ta. Và cuối cùng là hạt sen, bí kíp giúp ngủ ngon và hồi phục thận ngay trong giấc mơ. Với kinh nghiệm làm nghề y và sự am hiểu về cơ thể người, cháu luôn tin rằng một điều cốt lõi, tuổi già không sợ thiếu thuốc, chỉ sợ ăn sai giờ, ăn sai món. Chính những thay đổi nhỏ, tưởng chừng đơn giản trong bữa ăn tối lại có thể tạo nên sự khác biệt khổng lồ cho sức khỏe của thận. Chỉ cần ăn đúng vào đúng buổi, thận của cô bác sẽ tự động được nghỉ ngơi, tự phục hồi, không cần thuốc bổ đắt tiền, không cần những liệu pháp phức tạp. Đây là cách dưỡng thận tự nhiên nhất, hiệu quả nhất và bền vững nhất mà cô bác có thể áp dụng ngay tại nhà. Tuy nhiên, để bảo vệ thận một cách toàn diện, cháu có một vài lời khuyên chuyên sâu đặc biệt dành tặng các cô bác đang theo dõi kênh cháu từ góc độ của một bác sĩ, đó là cô bác hãy luôn lắng nghe cơ thể mình, thận là một cơ quan thầm lặng, nó ít khi biểu hiện đau đớn rõ rệt ngay từ đầu. Thay vào đó, nó sẽ gửi những tín hiệu rất nhỏ như cô bác thấy mệt mỏi hơn, da rẻ khô ngứa không rõ nguyên nhân, hay đặc biệt là tiểu đêm nhiều lần, chân tay hơi phù nhẹ vào buổi sáng. Đừng chủ quan, đó chính là những lời cảnh báo sớm của thận đang lên tiếng cần được cô bác quan tâm và điều chỉnh kịp thời. 2. Uống đủ nước đúng cách, nước lọc tinh khiết là thần dược cho thận, giúp thận dễ dàng đào thải độc tố. Hãy tập thói quen uống đủ nước ấm trong ngày, chia nhỏ thành nhiều lần uống. Nhưng hãy nhớ, nên giảm lượng nước uống vào gần giờ ngủ, khoảng 1 đến 2 tiếng trước khi lên giường, để tránh việc phải thức dậy đi tiểu đêm, làm gián đoạn giấc ngủ quý giá của thận. 3. Vận động hợp lý, vừa sức, dù ở tuổi nào, vận động cũng rất quan trọng. Cô bác hãy duy trì thói quen đi bộ nhẹ nhàng, tập dưỡng sinh hoặc các bài tập yoga phù hợp với sức khỏe vào buổi sáng hoặc chiều. Vận động giúp tăng cường lưu thông máu khắp cơ thể, bao gồm cả máu đến thận, từ đó hỗ trợ chức năng lọc thải của thận hoạt động hiệu quả hơn. 4. Đừng bỏ qua việc kiểm tra sức khỏe định kỳ, đây là điều cực kỳ quan trọng mà cháu muốn nhấn mạnh. Ngay cả khi cô bác cảm thấy khỏe mạnh, hãy duy trì thói quen khám sức khỏe tổng quát định kỳ ít nhất mỗi năm một lần. Đặc biệt, hãy yêu cầu bác sĩ kiểm tra kỹ các chỉ số liên quan đến chức năng thận như ure, creatinine và chỉ số độ lọc cầu thận. Việc phát hiện sớm bất kỳ dấu hiệu bất thường nào sẽ giúp cô bác có thể can thiệp kịp thời, tránh được những biến chứng nặng nề về sau. Cháu hy vọng những chia sẻ này sẽ thực sự hữu ích cho cô bác. Nếu cô bác thấy video này thực sự giá trị và hữu ích cho bản thân và gia đình, đừng ngần ngại bấm nút like và chia sẻ video này đến bạn bè, người thân, đặc biệt là những người lớn tuổi đang băn khoăn về sức khỏe thận của mình. Mỗi lượt thích và chia sẻ của cô bác không chỉ là nguồn động viên to lớn cho cháu và ekip, mà còn là cách cô bác đang lan tỏa những giá trị sức khỏe quý báu, giúp nhiều người hơn tránh được cảnh bệnh tật, sống vui khỏe bên con cháu. Đó là niềm hạnh phúc lớn nhất của một người làm nghề y như cháu. Và cuối cùng, để không bỏ lỡ những kiến thức sức khỏe quan trọng, những bí quyết dưỡng sinh mà cháu sẽ tiếp tục chia sẻ trong các video sắp tới, cô bác đừng quên bấm nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo nhé. Cháu sẽ sớm trở lại với các chủ đề như 7 dấu hiệu cảnh báo gan nhiễm mỡ mà ai cũng cần biết hay bí quyết kiểm soát huyết áp tại nhà không cần dùng thuốc. Cháu xin kính chúc quý cô bác và đại gia đình luôn dồi dào sức khỏe, ngủ ngon giấc, thận luôn khỏe mạnh và sống thật an yên, hạnh phúc bên con cháu. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.